Hello everyone, welcome to Human Learning channel. I'm Human Learning, you are Human Learning, and we are Human Learning. Today's topic is Khmer class, and we are going to learn Khmer with this book called Super Rien An by Pan Sutarit. Today lesson, we are on lesson number 18. Mê riêng ti đọc pram bầy. Mê riêng ti đọc pram bầy. Ôm, ôm, ám, ách. Ôm, ôm, ám, ách. Ôm, ôm, ám. Có ôm cùng, có ám cầm, có ôm cùng, có ám cầm, có ác khả, cho ôm chồng, cho ám chầm, đò ôm đùng, đò ôm đồng, đò ám đầm. Đò ôm đùm, bò áo bầu, đòm bầu, cò ôm còm, bò áo bào, nâng rố bào, còm bào. Đò ôm đùm, đò ấy đầy, đùm đầy, cò ôm chòm, cò á ca, nâng rố ca, chòm ca. Tò ái tài, chom cà tài. Chò áo chào, tò ô tù. Khò ám khăm, đò ái đầy. Tò á tà, chào tô khăm đầy tà. Tò á tà, khò á khá. Cò, neck. Ta ka ko. Ta, we learned from a previous lesson, that's grandpa. Ka here means dry. His throat is dry. Ta ka ko. Chau to. Chau means grandchild. Name to. To is his name. Kham means bite. Dai means hand. Ta, grandpa's hand. Kom here means don't, do not. Come is try. Ka, that dry. Come, earlier I said bite. Cham, cham means remember or waiting. Wait or remember. Dom. Dom mean piece, a piece. Dam, dam mean plant. Dom bao, wound, wound. Com bao, that's lime material. Dom day, that's piece of dirt. Chom ka tai, chom ka mean farm or plantation. Tai is a tea. Here, chom ka tai, tea plantation. Dom, dom, hitting the nail. Dom. Let me show you how to write what's in lesson number 18. Sra, om, sra, om, sra, am, sra, ah, sra, ah, sra, om, sra, om, sra, am, sra, ah, sra, om, sra, om, sra, am, sra, ah, ko, om, kom, ko,
Sra om kom. Ko am kam. Ko am kam. Ko om kom. Ko om kom. Ko am kam. Ka. Ko a ka. Cho om chom. Cham. Cho am cham. Dom. Do om dom. Dom. Do om dom. Dom. Do om dom. Do om dom. Do am dam. Dam. Do om dom. Bo au bau. Nung ro bau. Dom bau. Com bao. Co om com. Bo au bao nung ro bao. Com bao. Do om dom. Do ấy đầy. Đồm đầy. Còm bào. Chóm cà tài. Chò ôm chóm. Có á ca nâng rô cá. Tò ái tài. Chóm cà tài. Chào tô khăm đại ta. Chò áo chào. Chào. Tò ô tô. Khò ám khăm. Đò ái đầy. Tò á ta. Chào tô khăm đầy ta. Ta khá cô. Tô á ta. Khô á khá. Cô. Ta khá cô. If you like this video, please like and subscribe down below. Thank you.